Xin chào mọi người, đây là góc của Út. Có bao giờ bạn tự hỏi, một gia đình đang yên ấm có thể rạn nứt chỉ vì một lời nghi ngờ hay chưa? Câu chuyện hôm nay là về Hằng, một cô giáo hiền lành. Sau khi kết hôn chỉ có một mong ước rất giản dị, được mẹ chồng xem như con gái và có một mái nhà bình yên. Nhưng rồi, từ những chuyện rất nhỏ trong cuộc sống hàng ngày, từ vài lời bóng gió của chị chồng, một cuộc gọi về nhà ngoại và một xấp tiền bỗng nhiên biến mất, mọi ánh mắt đều đổ dồn về Hằng. Điều khiến cô đau lòng nhất không phải là bị nghi oan, mà là ngay cả người chồng cô tin tưởng nhất cũng chọn im lặng. Liệu sự thật có đủ để xóa đi những tổn thương đã gây ra, và một lời xin lỗi đến sau tất cả có thể hàn gắn một gia đình hay không? Mời mọi người cùng lắng nghe câu chuyện ngay sau đây. Biết đâu, bạn sẽ bắt gặp đâu đó hình ảnh của chính mình hoặc của một người thân trong gia đình. Chương 1. Bữa cơm đầu tiên có vị đắng. Nếu chỉ nhìn từ bên ngoài, ai cũng nghĩ gia đình anh Nam là một gia đình đáng mơ ước. Nhà 3 tầng nằm ở ngoại ô thành phố. Sân trước rộng, có dàn hoa giấy màu hồng mà mẹ chồng chăm từng ngày. Trong nhà lúc nào cũng sạch sẽ. Kinh tế khá giả, vì bố chồng từng làm giám đốc một công ty xây dựng, giờ nghỉ hưu vẫn có tiền cho thuê vài mặt bằng. Anh Nam là con trai út, nên sau khi cưới, hai vợ chồng ở chung với bố mẹ. Hằng chưa từng phản đối chuyện đó. Là giáo viên dạy văn ở một trường cấp 3, cô vẫn nghĩ sống chung cũng có cái hay. Người già đỡ cô đơn, sau này có con cũng có ông bà phụ giúp. Quan trọng hơn cả, cô luôn mong có một mái nhà thật sự. Mẹ Hằng mất từ khi cô học đại học. Bố ở quê sống với em trai. Từ ngày cưới, Hằng vẫn tự nhủ, chỉ cần mình thật lòng thì mẹ chồng cũng sẽ thương mình. Ít nhất, những tháng đầu là như vậy. Buổi sáng nào, Hằng cũng dậy lúc 5:30. Cô xuống bếp trước, vo gạo nấu cơm, chuẩn bị bữa sáng. Mẹ chồng, bà Lan, thường xuống sau khoảng 15 phút. Bà không khen cũng chẳng chê, chỉ nhìn quanh bếp, thấy thiếu gì thì nhắc. Hằng, dạ, đừng để vào chung với trái cây. Dạ, lần sau nhớ úp bát theo một chiều. Dạ, toàn những chuyện nhỏ. Nhỏ đến mức Hằng nghĩ ai mới sống chung cũng sẽ phải học. Cô cười, làm lại, không cãi. Bố chồng nhiều lần nhìn thấy chỉ cười hiền. Con đừng để ý. Mẹ con kỹ tính từ xưa giờ. Dạ, con biết. Ông gật đầu. Biết là tốt. Nam thì khác. Anh đi làm từ rất sớm, tối về muộn, việc nhà gần như không để ý. Có hôm Hằng kể, hôm nay mẹ nhắc em chuyện xếp quần áo. Nam cười, mẹ dậy thôi em. Không sao đâu, em biết nhưng đừng nghĩ nhiều. Hằng cũng thôi, cô vốn không thích kể lể. Cuối tuần, gia đình đông đủ hơn vì chị gái của Nam là chị Thủy đưa chồng con về chơi. Nhà lập tức ồn ào. Thủy vừa bước vào đã gọi lớn, mẹ ơi! Bà Lan vui vẻ hẳn. Hai mẹ con kéo nhau vào bếp nói chuyện. Hằng đang rửa rau. Thủy nhìn lướt qua. Rửa rau kiểu gì vậy Hằng? Hằng ngẩng lên. Dạ, rau phải ngâm trước chứ. Dạ, em có ngâm rồi. Thế à? Giọng chị kéo dài. Chị tưởng giáo viên thì chỉ giỏi dạy con người ta thôi chứ. Hằng chỉ cười, không nói. Đến bữa cơm, Thủy liên tục kể chuyện nhà mình. Con học trường quốc tế, chồng mới đổi xe, đi du lịch, mua đất. Bà Lan chăm chú nghe, thi thoảng quay sang Hằng. Con nghe chị nói mà học hỏi. Dạ, Hằng vẫn gắp thức ăn cho bố chồng. Ông chỉ khẽ nói, con ăn đi. Dạ, ăn gần xong. Thủy bất ngờ hỏi, Hằng này, dạ, lương giáo viên giờ bao nhiêu vậy? Hằng hơi ngập ngừng, cũng bình thường thôi chị. Bình thường là bao nhiêu? Khoảng 10 mấy triệu. À, Thủy cười. Thế chắc dư nhiều. Thoải mái gửi về ngoại. Không khí bàn ăn khựng lại. Hằng ngẩng lên. Em đâu có. Sao chị nói vậy? Thủy cười như đùa. Chị chỉ nói vui thôi. Nhưng bà Lan lại im lặng rất lâu. Bà mới hỏi, tháng nào con cũng về quê à? Dạ,
Khoảng 2 tháng một lần. Lần nào cũng mang quà hả? Dạ. Con có đưa tiền cho bố không? Hằng lắc đầu. Dạ không. Bà Lan không hỏi nữa. Nhưng ánh mắt bà khác hẳn. Tối hôm đó, Nam đang xem điện thoại. Hằng nằm cạnh. Anh... Hôm nay, chị Thủy nói vậy, em thấy kỳ cục quá. Nam cười. Tính chị hay đùa mà. Nhưng em thấy mẹ... Im lặng. Mẹ không nghĩ gì đâu. Anh chắc mẹ không nghĩ không? Nam đặt điện thoại xuống. Em nghĩ chi nhiều cho mệt đầu vậy. Rồi đâu cũng vào đó thôi. Đó là câu Nam hay nói nhất. Rồi đâu cũng vào đó. Hằng nghe quen đến mức không muốn hỏi nữa. Những ngày sau, mọi thứ vẫn bình thường. Nhưng chỉ là nhìn bên ngoài. Bà Lan bắt đầu để ý nhiều hơn. Hôm Hằng vừa nhận lương. Buổi tối, bà gọi. Hằng, dạ, lương tháng này nhận chưa? Dạ rồi, đưa mẹ giữ. Hằng hơi bất ngờ. Dạ, nhà này từ trước giờ đều vậy. Nam cũng đưa. Tiền để chung. Hằng quay sang Nam. Anh chỉ gật. Em cứ đưa. Hằng không phản đối. Cô chuyển toàn bộ tiền vào tài khoản chung của mẹ chồng giữ. Chỉ giữ lại ít tiền tiêu vặt. Cô nghĩ như vậy cũng tốt. Gia đình mà. Một tuần sau, bố Hằng ở quê gọi. Hằng, dạ bố, cái mái nhà dột quá. Mùa mưa rồi. Để cuối tuần con về xem. Ừ. Hằng cúp máy. Ngồi rất lâu. Cô muốn giúp bố. Nhưng tiền đều do mẹ chồng giữ. Cô đắn đo cả buổi. Cuối cùng xuống phòng khách. Mẹ, dì, con xin lại 5 triệu. Làm gì thế? Bố con sửa mái nhà. Con muốn giúp bố một ít. Bà Lan đặt tách trà xuống. Sửa nhà. Dạ, không có. Con chỉ xin trong phần tiền của con. Tiền đã cho vào quỹ gia đình. Muốn lấy phải có lý do. Hằng cúi đầu. Dạ. Bố con. Bà Lan cắt ngang. Nhà mình không phải ngân hàng. Con lấy về ngoại mãi thì sao được? Hằng đứng lặng. Con chỉ xin một lần. Một lần rồi sẽ có lần hai. Đúng lúc đó, Thủy bước vào. Chuyện gì thế? Bà Lan đáp ngay. Nó xin tiền đem về ngoại. Thủy nhếch môi. Mẹ thấy chưa? Đúng như lời con nói. Mới cưới vài năm đã vậy. Hằng quay sang. Chị, em chỉ giúp bố sửa mái nhà. Thủy khoanh tay. Ai biết, có người nói vậy thôi. Hằng cảm thấy mặt mình nóng lên. Từ trước tới nay, cô chưa bao giờ phải giải thích nhiều đến thế. Đúng lúc, không khí căng nhất. Cha chồng từ ngoài sân bước vào. Ông nhìn ba người. Có chuyện gì? Không ai trả lời. Ông quay sang Hằng. Con nói đi. Hằng nhỏ nhẹ kể lại. Ông nghe xong, Im lặng. rồi quay sang bà Lan. Tiền của con thì để con quyết. Bà Lan đáp ngay. Sao ông cứ bên nó? Tôi chỉ nói đúng. Còn tôi sai chắc. Không. Nhưng nghi ngờ phải có căn cứ. Thủy chen vào. Bố, thời nay, nhiều người vậy lắm. Ông nhìn thẳng con gái. Con nhìn thấy à? Thủy Im lặng. Ông quay sang Hằng. Con cứ chuyển cho bố con. Bao nhiêu bố? 5 triệu. Bà Lan bực bội. Ông chiều nó quá. Ông chỉ đáp một câu rất nhẹ. Giúp cha mình lúc khó khăn không phải cái tội. Không ai nói thêm. Nhưng từ hôm đó, Hằng cảm nhận rõ một điều. Ánh mắt mẹ chồng nhìn mình đã khác. Không còn là sự soi xét bình thường. Mà giống như trong lòng bà, đã có sẵn một kết luận. Chỉ đang chờ thêm bằng chứng. Còn ở góc phòng khách, chị Thủy lặng lẽ nhắn một tin vào điện thoại, rồi mỉm cười rất khẽ. Hằng không nhìn thấy, cũng không biết rằng những lời nói tưởng như vô tình của chị chồng mới chỉ là bắt đầu. Chương 2. Những cuộc điện thoại lúc nửa đêm. Nhìn lại mọi chuyện sau này, tôi mới thấy có những mâu thuẫn trong gia đình không bắt đầu bằng một trận cãi vã. Nó bắt đầu từ những ánh mắt, từ vài câu nói vu vơ, từ sự nghi ngờ được gieo đi mỗi ngày. Đến lúc người ta cũng không còn nhớ nó xuất hiện từ bao giờ. Gia đình anh Nam cũng vậy. Sau chuyện xin 5 triệu sửa mái nhà cho bố ruột, Hằng không còn thấy mọi thứ bình thường như trước. Không ai nhắc lại chuyện đó. Nhưng cách bà Lan cư xử đã khác. Sáng nào Hằng cũng dậy sớm. Cô vẫn quét sân, nấu cơm, chuẩn bị đồ ăn sáng, rồi mới thay quần áo đến trường.
Mọi việc vẫn như cũ, chỉ khác là bà Lan bắt đầu kiểm tra kỹ hơn. Hằng vừa cất hộp sữa vào tủ lạnh. Hộp này còn nửa hộp, sao lại mở hộp mới? Dạ, hộp kia sắp hết rồi mẹ. Sắp hết thì cũng phải dùng cho hết rồi mới khui hộp khác chứ. Dạ, có hôm Hằng mua thêm ít trái cây. Bà lại hỏi, mua hết bao nhiêu? Dạ, hơn 200. Sao đắt vậy? Dạ, hôm nay nho đang lên giá, vì sắp hết mùa rồi. Bà không nói nữa, nhưng buổi chiều, Hằng đi ngang phòng khách, nghe bà nói với hàng xóm sang chơi. Bây giờ tụi nhỏ tiêu tiền không biết nghĩ, kiếm được đồng nào xài đồng đó. Hằng giả vờ không nghe. Cô lặng lẽ đi lên phòng. Nam vẫn như mọi ngày, đi làm, về ăn cơm, xem điện thoại. Thỉnh thoảng thấy mẹ khó chịu, anh chỉ cười, nói với Hằng, mẹ lớn tuổi rồi, có gì em bỏ qua đi. Hằng ngồi gấp quần áo, anh có thấy mẹ đang hiểu lầm em không? Không đến mức vậy đâu, nhưng mẹ cứ để ý em mãi. Rồi mé xe kén, lần nào anh cũng nói vậy. Nam im lặng, một lúc sau mới nhỏ giọng, anh không muốn trong nhà cãi nhau, em cũng đâu muốn, vậy thì không sao đâu. Hằng nhìn chồng, cô biết Nam thương mình, nhưng sự thương đó luôn dừng lại ở vài câu an ủi. Anh chưa bao giờ thật sự đứng giữa để giải quyết. Khoảng hơn một tuần sau, một buổi tối gần 11 giờ, điện thoại, Hằng rung, là bố gọi. Hằng nhìn sang Nam đang ngủ, rồi cầm máy đi ra ban công. Alo bố, Hằng à, dạ, mái nhà sửa xong rồi. Dạ con biết, con đừng gửi thêm tiền nữa. Con có gửi đâu. Ừ, hai bố con chỉ nói vài câu. Bố hỏi sức khỏe, dặn giữ gìn, rồi cúp máy. Hằng đứng ngoài ban công thêm vài phút. Đêm yên tĩnh, gió thổi mát, cô thấy lòng cũng nhẹ hơn. Không biết rằng dưới tầng 1, có người vừa nhìn thấy. Sáng hôm sau, bữa cơm diễn ra như mọi ngày. Bà Lan bất ngờ hỏi, tối qua ai gọi con vậy? Hằng ngẩng lên, dạ, 11 giờ, còn ra ban công nghe điện thoại riêng. Dạ, điện thoại của bố con. Có chuyện gì? Hỏi thăm thôi mẹ. Bà Lan gấp miếng cá. Hỏi thăm gì mà phải ra ngoài nói riêng? Lúc đó anh Nam đang ngủ, nên con sợ làm anh Nam thức. Bà cười nhạt. Sợ thằng Nam thức hay sợ người khác nghe? Chiếc đũa trên tay Hằng khựng lại. Dạ, không phải. Thủy vừa đúng lúc bước vào. Hôm qua em nói chuyện lâu lắm hả? Đâu có chị. Chị thấy mẹ bảo gần 20 phút. Hằng quay sang. Khoảng 5 phút thôi. Thủy nhún vai. Thế chắc chị nhớ nhầm. Nói xong chị cười. Nhưng nụ cười ấy làm Hằng thấy lạnh. Chiều hôm đó, Hằng tan trường muộn. Vừa dắt xe vào sân, đã thấy Thủy ngồi uống nước với mẹ. Hai người ngừng nói ngay khi cô bước vào. Không khí lạ đến mức ai cũng nhận ra. Hằng lễ phép. Con chào mẹ. Ừ, chào chị. Thủy chỉ gật đầu. Hằng mang túi xách lên phòng. Đến cửa, cô mới nhớ quên hộp giáo án dưới xe. Lúc đi xuống, cô nghe tiếng Thủy. Còn thấy phải giữ tiền kỹ. Mẹ cứ mềm lòng. Bà Lan thở dài. Mẹ cũng đang nghĩ. Nó hiền thì hiền thật, nhưng biết đâu. Hằng không nghe tiếp. Cô đứng yên vài giây, rồi lặng lẽ quay lên cầu thang. Lần đầu tiên kể từ khi làm dâu, cô thấy mình như người ngoài trong chính ngôi nhà ấy. Cuối tuần, Hằng xin phép về thăm bố. Bà Lan hỏi ngay, con về mấy ngày? Dạ, chiều đi sáng mai về. Con có mang gì đi không? Dạ, ít trái cây. Vậy tiền thì sao? Dạ không. Bà Lan nhìn rất lâu. Nhớ nhé, nhà này không dư tiền để mang đi. Hằng chỉ đáp, dạ. Suốt quãng đường về quê, câu nói ấy cứ lặp đi lặp lại trong đầu. Cô chưa từng nghĩ một ngày mình phải chứng minh rằng mình không lấy tiền của chính mình. Nhà bố cô chỉ cách thành phố hơn 40 cây số. Mái nhà mới lợp còn thơm mùi gỗ. Ông cười hiền, nhà sửa xong, đẹp hơn trước nhiều rồi. Hằng cũng cười, con yên tâm rồi bố. Mùa mưa này không lo nữa. Hai bố con ăn bữa cơm đơn giản, rau luộc, cá kho, canh bí. Đến lúc chuẩn bị về,
Bố lặng lẽ lấy trong túi ra một phong bì. Còn cầm đi. Hằng giật mình. Bố làm gì vậy? Tiền còn dư sau khi sửa. Bố đưa lại cho con giữ. Con không lấy đâu. Bố còn lương hưu mà. Đủ sống. Con mang về. Hằng nhất quyết từ chối. Hai bố con đẩy qua đẩy lại mãi. Cuối cùng, ông nhét luôn vào túi xách của con gái. Đừng cãi bố. Không thì bố giận đấy. Hằng đành cười. Dạ. Vậy con giữ. Mai mốt có việc thì con gửi lại sao? Ông cũng chỉ cười. Chiều về đến nhà. Hằng vừa thay quần áo thì nghe bà Lan gọi. Hằng. Dạ. Xuống đây. Phòng khách hôm ấy có đủ cả bà Lan, ông Thành và chị Thủy. Nam vẫn chưa đi làm về. Bà Lan nhìn chiếc túi xách. Con về rồi. Dạ. Có mang gì từ quê lên không? Dạ. Ít bánh. Đưa mẹ xem. Hằng hơi ngạc nhiên, nhưng vẫn mở túi. Hộp bánh, vài trái bưởi, một ít rau. Đến lúc lấy đồ ra, chiếc phong bì của bố rơi xuống nền nhà. Cả căn phòng bỗng im lặng, phăng phắc. Thủy là người cúi xuống nhanh nhất. Chị mở phong bì. Bên trong là những tờ tiền 500.000 được xếp ngay ngắn. Chị nhìn Hằng rồi cười nhếch môi. Ủa? Sao không mang tiền về, mà lại mang tiền lên? Bà Lan tái mặt. Mẹ nói có sai đâu. Tôi biết ngay mà. Hằng vội vàng giải thích. Dạ không, đó là bố. Nhưng chưa kịp nói hết câu, bà Lan đã đứng bật dậy. Hằng, con còn định giấu đến bao giờ? Không khí trong căn phòng như đông cứng lại. Đúng lúc ấy, cánh cửa mở ra. Nam vừa đi làm về. Anh đứng ở cửa, nhìn tất cả mọi người, rồi nhìn phong bì tiền đang nằm trên bàn. Không ai lên tiếng. Không ai biết rằng chỉ vài phút nữa thôi, một câu nói của Nam sẽ khiến Hằng đau hơn tất cả những lời nghi ngờ từ trước đến nay. Chương 3. Im lặng cũng có thể làm người khác tổn thương. Có người từng nói, trong một cuộc cãi vã, lời nói làm đau một phần, nhưng sự im lặng của người mình tin tưởng mới là thứ khiến người ta nhớ rất lâu. Tôi nghĩ Hằng đã hiểu điều đó vào đúng buổi chiều hôm ấy. Nam vừa bước vào cửa, đã thấy cả nhà ngồi ở phòng khách. Không khí nặng nề đến mức anh chưa kịp cởi giày đã hỏi, có chuyện gì vậy mẹ? Bà Lan chỉ vào chiếc phong bì trên bàn. Con hỏi vợ con đi. Nam quay sang Hằng. Hằng cố giữ bình tĩnh. Anh nghe em nói đã. Thủy khoanh tay, cười nhạt. Còn gì để nói nữa? Tiền ngay trong túi còn chối. Hằng lắc đầu. Đó là tiền bố em. Bà Lan cắt ngang. Tiền bố cho. Dạ. Tin được không? Hằng thấy cổ họng nghẹn lại. Đến cả một câu nói đơn giản cũng khó thốt ra. Nam cầm chiếc phong bì lên. Anh mở ra, đếm sơ qua. Khoảng 3 triệu đồng. Anh nhìn Hằng. Tiền này ở đâu? Hằng đáp ngay. Bố đưa. Để làm gì? Tiền còn dư sau khi sửa mái nhà. Nam im lặng vài giây. Thật không? Chỉ 3 chữ. Nhẹ thôi. Nhưng Hằng như bị ai bóp chặt lồng ngực. Cô nhìn chồng rất lâu. Anh cũng không tin em. Nam vội nói. Không phải... Anh chỉ hỏi. Em trả lời rồi. Anh... Nam không nói tiếp. Anh nhìn mẹ, rồi nhìn chị gái. Cuối cùng, đặt phong bì xuống bàn. Có lẽ... hiểu lầm thôi. Bà Lan lập tức cao giọng. Lại hiểu lầm? Con lúc nào cũng hiểu lầm. Nó nói sao con cũng tin. Nam thở dài. Mẹ cái gì? Nếu hôm nay mẹ không kiểm tra, thì ai biết? Ông Thành từ nãy vẫn ngồi im lặng. Ông chậm rãi hỏi Hằng. Còn số điện thoại của bố không? Dạ có. Gọi đi. Hằng hơi bất ngờ, nhưng vẫn lấy điện thoại. Bố bắt máy, gần như ngay lập tức. Bố. Dạ. Bố nói giúp con một chuyện. Có chuyện gì? Ông Thành cầm điện thoại. Anh thông gia phải không? Dạ. Tôi là bố chồng của Hằng. À, chào anh. Tôi hỏi chút. Hồi chiều anh có đưa Hằng phong bì tiền không? Đầu dây bên kia im lặng vài giây, rồi người đàn ông lớn tuổi cười hiền. Có. Tiền còn dư sau khi sửa mái. Nó không chịu lấy. Tôi ép nó mang về. Nó còn bảo sẽ gửi lại. Tôi nói khỏi.
Ông Thành cảm ơn, rồi trả điện thoại. Cả phòng khách yên lặng. Thủy là người lên tiếng trước. Biết đâu, mẹ. Nam cắt lời chị, lần đầu tiên. Thế là rõ rồi. Thủy nhún vai. Em chỉ nói vậy. Biết đâu bác thông gia thương con nên nói đỡ. Câu nói ấy khiến ngay cả ông Thành cũng nhíu mày. Thủy, con nói vừa thôi. Thủy biểu môi. Con có nói sai đâu. Tưởng chuyện đến đơ sẽ kết thúc. Nhưng không, bà Lan không xin lỗi. Bà chỉ đứng dậy. Thôi, ăn cơm. Như thể mọi chuyện chưa từng xảy ra. Hằng đi vào bếp. Lưng cô vẫn thẳng. Bước chân vẫn bình thường. Chỉ có đôi mắt đỏ lên lúc nào không biết. Trong bữa cơm, không ai nói nhiều. Tiếng bát đũa va vào nhau. Nghe rõ mồn một. Ông Thành gắp cá cho con dâu. Con ăn đi. Dạ. Bà Lan nhìn thấy nhưng không nói. Thủy vừa ăn vừa lướt điện thoại. Nam thi thoảng nhìn vợ. Muốn nói gì đó. Rồi lại thôi. Đêm xuống. Nam đóng cửa phòng. Anh đến ngồi cạnh Hằng. Hằng vẫn đang chấm bài. Em giận anh à? Cô đặt cây bút xuống. Anh nghĩ sao? Em chỉ hỏi một câu. Lúc đó anh có tin em không? Nam cúi đầu. Anh không biết. Hằng cười rất nhẹ. Nếu ngay cả anh cũng không biết, thì em còn biết dựa vào ai? Nam nắm lấy tay vợ. Anh chỉ sợ nói sai. Anh không muốn mẹ buồn, không muốn chị khó chịu. Nhưng anh có nghĩ em buồn không? Nam không trả lời. Hằng rút tay lại. Anh lúc nào cũng bảo rồi mọi chuyện sẽ qua. Nhưng anh có biết, mỗi lần anh im lặng, em phải tự đứng một mình. Căn phòng chìm trong yên lặng. Đó là lần đầu tiên Nam không tìm được câu nào để nói. Những ngày sau, mọi việc lại quay về nhịp cũ, ít nhất là bề ngoài. Bà Lan không nhắc chuyện phong bì nữa, nhưng bà bắt đầu giữ chìa khóa tủ nơi cất tiền rất kỹ. Có lần, Hằng cần lấy tiền mua thực phẩm. Bà nói, đưa hóa đơn trước. Dạ, mua gì thì ghi ra. Hết bao nhiêu, mẹ đưa bấy nhiêu. Hằng khựng lại. Trước đây chưa từng như vậy. Nhưng cô vẫn gật đầu. Dạ, ở trường, đồng nghiệp ai cũng thấy Hằng ít cười hơn. Giờ ra chơi, cô giáo Mai ngồi cạnh hỏi. Dạo này em sao thế? Có chuyện gia đình hả? Hằng lắc đầu. Không có gì đâu chị. Nhìn mặt em là biết. Hằng cười gượng. Chắc em hơi mệt. Cô Mai không hỏi thêm, chỉ lặng lẽ đặt ly trà sữa lên bàn. Uống đi, coi như chị mời. Chỉ một hành động nhỏ thôi, mà Hằng suýt khóc. Chiều hôm ấy, Hằng về nhà sớm hơn thường lệ. Đi ngang phòng khách, cô nghe tiếng bà Lan và Thủy. Mẹ, con nói thật, mình phải coi lại tiền bạc. Cẩn thận vẫn hơn. Bà Lan thở dài. Mẹ cũng không muốn nghĩ xấu. Nhưng vì mẹ, nó hiền quá. Người hiền mới khó biết. Hằng đứng sau bức tường, tay siết chặt quai túi. Đến lúc này cô mới hiểu, dù sự thật đã được chứng minh, trong lòng mẹ chồng, sự nghi ngờ vẫn chưa hề biến mất. Nó chỉ tạm lắng xuống, giống như một đốm than âm ỉ. Chỉ cần thêm một cơn gió, nó sẽ bùng lên lần nữa. Và cơn gió ấy đến rất nhanh. 3 ngày sau, bà Lan mở tủ cất tiền như mọi khi. Bà khựng lại. Một xấp tiền để ở ngăn dưới đã biến mất. Tiếng bà gọi thất thanh vang khắp căn nhà. Hằng, con xuống đây ngay. Hằng đang phơi quần áo trên sân thượng giật mình chạy xuống. Cô không hề biết rằng, lần này, mọi chuyện sẽ không còn dừng lại ở những lời nghi ngờ nữa. Chương 4. Xấp tiền biến mất. Đến bây giờ, tôi vẫn nhớ rất rõ cảm giác của Hằng hôm đó. Không phải sợ, mà là bất lực. Bởi khi một người đã mặc định mình có lỗi, thì dù mình có nói gì, họ cũng sẽ tìm cách để không tin. Tiếng bà Lan vang lên từ phòng khách. Hằng, xuống đây ngay. Giọng bà lớn đến mức bác hàng xóm đang tưới cây cũng quay đầu nhìn sang. Hằng vội chạy xuống cầu thang. Mẹ gọi con. Bà Lan đứng trước chiếc tủ gỗ ở góc phòng. Cánh tủ mở toang. Bên trong là một chiếc hộp sắt. Nắp hộp cũng đang mở. Bà quay phát lại. Con có lấy tiền trong này không? Hằng sững người. Dạ.
Mẹ hỏi con có lấy không? Con không. Chắc chưa? Dạ. Hằng lắc đầu ngay. Từ trước đến nay, cô chưa bao giờ tự ý mở chiếc tủ đó. Chìa khóa lúc nào cũng ở trong túi áo bà Lan hoặc treo đầu giường của bà. Đúng lúc ấy, Nam cũng đi làm về. Anh vừa dựng xe đã nghe tiếng mẹ. Có chuyện gì vậy? Bà Lan quay sang con trai. Tiền mất rồi. Nam giật mình. Mất bao nhiêu? 20 triệu. Hằng đứng lặng. 20 triệu. Không phải số tiền nhỏ. Nhưng điều khiến cô lo hơn là ánh mắt mọi người đều hướng về mình. Thủy cũng vừa đến. Không ai biết chị tới từ lúc nào. Vừa bước vào cửa, chị đã hỏi ngay. Mất tiền hả mẹ? Ừ. Sao lại mất được? Bà Lan nhìn Hằng, thì hỏi nó. Hằng cố giữ bình tĩnh. Mẹ, con chưa từng mở cái tủ đó. Thủy chen vào. Biết đâu lúc mẹ sơ ý, hay chìa khóa để đâu đó. Em tỏi. Hằng quay sang. Chị, em không lấy. Thủy nhún vai. Chị đâu có nói em lấy. Nhưng ngoài người nhà thì còn ai? Ông Thành từ ngoài sân đi vào. Ông nhìn vẻ mặt mọi người. Lại chuyện gì nữa? Bà Lan đáp ngay. Mất tiền. Ông hỏi rất ngắn. Mất ở đâu? Trong hộp. Lần cuối bà mở khi nào? Hôm kia. Ai biết chỗ để chìa khóa? Cả nhà đều biết. Ông gật đầu. Vậy thì đừng vội kết luận. Bà Lan bực bội. Không kết luận thì làm sao? Tiền tự nhiên mọc chân à? Ông không đáp. Chỉ quay sang Hằng. Mấy hôm nay con có dùng tiền không? Dạ không. Lương tháng này? Dạ, mẹ giữ. Có ai mượn con tiền? Dạ không. Ông chỉ gật đầu. Chiều hôm ấy, không khí trong nhà nặng nề. Bữa cơm gần như không ai nói chuyện. Đến lúc ăn xong, bà Lan cất tiếng. Từ giờ, ai ra vào phòng tôi phải nói. Không được tự tiện. Hằng biết câu đó là nói cho mình. Cô vẫn im lặng. Đêm xuống, Nam nằm xoay lưng về phía vợ. Rất lâu sau anh mới lên tiếng. Em... Dạ... Hay em nhớ lại xem. Hằng quay sang. Anh nghĩ em lấy thật sao? Không. Anh chỉ... Lại chỉ... Nam thở dài. Biết đâu em cầm mà quên nói. Hằng nhìn chồng. Lần này cô không buồn nữa. Chị thấy thất vọng. Anh nghĩ em quên 20 triệu. Nam không trả lời. Căn phòng chìm vào, im lặng. Sáng hôm sau, Hằng đi dạy. Đến tiết 3, cô đang giảng, thì điện thoại rung liên tục. Hết giờ học, cô mở máy. 10 cuộc gọi nhỡ của bà Lan. Cô gọi lại. Mẹ, con đang ở đâu? Dạ ở trường. Mấy giờ về? Dạ chiều. Về ngay. Có chuyện gì hả mẹ? Về rồi biết. Giọng bà lạnh tanh. Hằng xin phép ban giám hiệu về sớm. Suốt quãng đường, lòng cô thấp thỏm. Vừa bước vào nhà, bà Lan đã ngồi chờ sẵn. Trên bàn là một quyển sổ nhỏ. Mẹ, ngồi xuống. Hằng làm theo. Bà Lan đẩy quyển sổ về phía cô. Cùng game đi. Đó là cuốn sổ ghi chi tiêu gia đình. Mỗi khoản thu, mỗi khoản chi đều được ghi rất rõ. Bà chỉ vào dòng cuối. 20 triệu. Hôm kia còn. Hôm nay mất. Rồi bà nhìn thẳng Hằng. Con giải thích đi. Hằng nghẹn lời. Mẹ, con không biết. Không biết. Vậy ai biết? Hằng chỉ còn biết lắc đầu. Thủy ngồi bên cạnh. Mẹ, hay mình kiểm tra phòng? Nam giật mình. Chị, ý chị là gì? Nếu không lấy thì sợ gì? Hằng quay sang. Chị muốn lục phòng em. Chị chỉ muốn rõ ràng, để khỏi mang tiếng. Nam nhìn vợ, rồi nhìn mẹ. Anh mím môi. Rất lâu. Cuối cùng, anh nói nhỏ. Hay là... Hằng nhìn anh. Cứ để mẹ xem. Chỉ một câu ấy thôi. Mặt Hằng trắng bệch. Cô không ngờ, người đồng ý để cả nhà lục phòng mình lại là chồng. Ông Thành đập mạnh chén trà xuống bàn. Các người định làm cái gì? Không ai nói. Ông nhìn từng người một. Đây là nhà, không phải đồn công an. Không ai có quyền khám phòng người khác. Thủy cãi. Nhưng nếu không làm thì... Ông ngắt lời. Thì sao? Con có bằng chứng không? Thủy im lặng. Ông quay sang bà Lan. Bà cũng nghĩ vậy? Bà Lan tránh ánh mắt chồng. Tôi chỉ muốn tìm tiền.
tìm bằng cách làm nhục con dâu. Cả căn phòng lặng đi. Đó là lần đầu tiên từ khi Hằng về làm dâu, ông Thành thật sự nổi giận. Buổi tối hôm ấy, ai cũng về phòng sớm. Hằng ngồi bên cửa sổ. Cô không khóc, chỉ lặng lẽ nhìn ra khoảng sân tối om. Nam bước đến. Anh xin lỗi. Hằng hỏi rất khẽ. Anh xin lỗi chuyện gì? Chuyện lúc chiều. Em không trách anh, vì em quen rồi. 4 chữ ấy khiến Nam chết lặng. Quen với việc bị nghi ngờ, quen với việc phải tự giải thích, quen với việc chồng không đứng về phía mình. Đêm đó, lần đầu tiên, Nam không ngủ được. Anh bắt đầu tự hỏi, có phải mình đang cố giữ hòa khí, hay chỉ đang trốn tránh trách nhiệm? 3 ngày trôi qua, 20 triệu vẫn không tìm thấy. Không khí trong nhà ngày càng ngột ngạt, Hằng ít nói hơn. Bà Lan cũng không còn nhờ con dâu nấu cơm như trước. Việc gì, bà cũng tự làm. Thỉnh thoảng lại buông vài câu. Tiền kiếm không dễ, có người không biết quý. Hằng nghe thấy, nhưng chỉ lặng lẽ đi qua. Cho đến một buổi chiều, ông Thành ra gara lấy chiếc máy khoan cũ để sửa cánh cửa sau nhà. Khi kéo chiếc thùng đồ nghề lâu ngày không dùng ra ngoài, ông chợt nghe một tiếng bịch rất nhẹ. Một chiếc túi ni lông màu đen rơi xuống đất, bên trong dày cộm. Ánh mắt ông lập tức thay đổi. Xấp tiền 20 triệu đang nằm nguyên vẹn trong đó. Nhưng điều khiến ông sững người hơn cả là chiếc túi này vốn không phải của ông. Ông cầm nó lên, nhìn rất lâu. Trong đầu ông bỗng hiện lên hình ảnh cách đây vài hôm. Chỉ có một người từng một mình vào gara rất lâu. Đó là Thủy. Chương 5. Người giấu tiền. Ông Thành cầm chiếc túi ni lông, đứng lặng giữa gara. Buổi chiều hôm ấy trời âm u. Gió thổi làm cánh cửa sắt va vào nhau kêu lạch cạch. Ông không vội bước vào nhà. Ông nhìn xấp tiền thêm một lần nữa. 20 triệu. Đủ từng cọc. Dây thun vẫn còn nguyên. Nếu đây đúng là số tiền bà Lan nói bị mất, thì rõ ràng không phải ai đó lấy để tiêu, mà là cố tình giấu đi. Ông khẽ thở dài. Có điều gì đó không ổn. Ông mang chiếc túi vào phòng khách. Bà Lan đang nhặt rau. Nhìn thấy chồng cầm xấp tiền, bà giật mình đứng bật dậy. Tiền. Ông đặt xuống bàn. Bà xem. Có đúng không? Bà Lan mở ra, đếm rất nhanh, rồi reo lên. Đúng rồi, tiền của tôi. Nam cũng vừa đi làm về. Tiền tìm thấy rồi hả bố? Ừ. Ở đâu vậy? Trong gara. Cả nhà cùng nhìn nhau. Riêng Hằng vẫn đứng ở cửa bếp. Cô không bước lại. Không phải vì thờ ơ, mà vì trong lòng cô đang lẫn lộn quá nhiều cảm xúc. Tiền đã tìm thấy. Ít nhất, cô không còn bị mang tiếng lấy trộm. Nhưng chẳng hiểu sao cô vẫn không thấy nhẹ nhõm. Thủy đến chậm hơn mọi người. Vừa vào nhà, chị đã hỏi ngay. Tìm thấy rồi à? Bà Lan gật đầu. Tìm thấy. May quá. Thủy cười. Con đã bảo rồi. Có khi mẹ để quên. Ông Thành nhìn con gái. Ông không nói gì, chỉ lặng lẽ quan sát. Thủy vẫn bình thản như không có chuyện gì. Buổi cơm tối hôm đó diễn ra yên ắng. Ăn được nửa bữa, ông Thành bất ngờ hỏi. Thủy, dạ, mấy hôm trước con có xuống gara không? Chiếc đũa trên tay Thủy khựng lại. Dạ có. Con xuống lấy cái ghế nhựa. Con làm gì nữa? Dạ. Không, con nhớ kỹ chứ? Nhớ. Ông Thành gật đầu. Ừ, không hỏi thêm. Nhưng từ lúc ấy, sắc mặt Thủy không còn tự nhiên như trước. Đêm xuống, ông Thành nằm mãi không ngủ. Ông nhớ rất rõ. 3 hôm trước, lúc ông đi cắt tỉa cây ngoài sân, Thủy nói muốn xuống gara tìm chiếc bình tưới cũ. Ông còn chỉ chìa khóa. Nhưng khi ấy, ông không để ý Thủy ở dưới đó bao lâu. Bây giờ nghĩ lại, hình như gần 20 phút, lâu hơn nhiều so với việc tìm một chiếc bình. Ông không muốn nghi oan con gái, nhưng ông cũng không thể bỏ qua. Sáng hôm sau, ông gọi Nam ra quán cà phê đầu ngõ. Hai cha con rất ít khi nói chuyện riêng. Nam vừa ngồi xuống đã hỏi, có chuyện gì vậy bố? Ông Thành nhìn con trai. Bố hỏi thật, con thấy Hằng là người thế nào?
Nam không cần suy nghĩ. Hiền, có sống thật không? Dạ có. Vậy tại sao mỗi lần mẹ nghi ngờ, con lại để vợ tự giải thích? Nam cúi đầu. Anh xoay ly cà phê trong tay. Ông Thành cười buồn. Con có biết, người đàn ông sợ làm mẹ buồn, nhiều khi lại làm vợ đau nhất không? Ông nói tiếp, bố không bắt con chọn mẹ hay vợ, nhưng con phải chọn điều đúng. Nếu người đúng cũng không được con bảo vệ, thì sau này còn ai dám tin con nữa. Nam ngồi rất lâu. Những lời của bố như từng nhát búa gõ vào lòng. Anh chợt nhớ lại ánh mắt Hằng hôm bị hỏi về phong bì tiền. Ánh mắt ấy không phải tức giận, mà là thất vọng. Chiều hôm ấy, Nam xin tan làm sớm. Về nhà, anh thấy Hằng đang tưới cây ngoài sân. Anh bước lại, để anh làm. Hằng hơi ngạc nhiên. Không sao, em vào nghỉ đi. Hằng đưa vòi nước cho chồng. Cô không hỏi gì, hai người cũng không nói thêm. Nhưng đó là lần đầu tiên sau nhiều tuần, Nam chủ động làm việc nhà. Bà Lan đứng trên ban công nhìn xuống. Bà khẽ nhíu mày. Trong lòng bà vẫn còn một điều lấn cấn. Tiền đã tìm thấy, nhưng chẳng hiểu sao bà vẫn không thể mở lời xin lỗi con dâu. Có lẽ vì bà nghĩ, nếu xin lỗi, chẳng khác nào thừa nhận mình đã sai. Mà bà chưa bao giờ quen làm điều đó. Chiều Chủ nhật, gia đình đang uống nước thì chuông cửa reo. Một người phụ nữ trung niên bước vào. Là cô Hoa, hàng xóm sát bên. Cô cười tươi. Xì lón, hôm nọ em sang tìm cái kéo. Hình như em để quên trong gara nhà chị. Bà Lan đứng dậy. Để tôi lấy. Cô Hoa lắc đầu. À, hôm đó em thấy con Thủy cũng ở dưới gara. Nó còn giúp em tìm. Tụi em lục mấy cái thùng mãi, cuối cùng không thấy. Câu nói rất tự nhiên, nhưng khiến cả phòng khách bỗng im lặng. Thủy ngẩng phát lên. Dạ, cô Hoa vẫn vô tư. Hôm đó cháu còn bảo, để cháu tìm giúp cô. Cháu ở dưới cũng lâu ghê. May mà sau đó chị Lan gọi. Thủy cười gượng. Đà, côn quèn. Ông Thành không nói gì, chỉ nhìn con gái. Ánh mắt ông nghiêm hẳn. Tối hôm ấy, sau khi cô Hoa về, ông Thành gõ cửa phòng Thủy. Con ra đây. Hai cha con ngồi ngoài hiên. Ông hỏi rất chậm. Hôm tìm kéo cho cô Hoa, con có cầm xấp tiền của mẹ không? Thủy giật mình. Dạ không. Con nhìn bố. Thủy ngẩng lên. Ánh mắt bắt đầu dao động. Ông Thành vẫn bình tĩnh. Con là con gái bố. Bố hiểu con. Nếu không có gì, con sẽ nhìn thẳng. Thủy miếm chặt môi. Hai bàn tay đan vào nhau. Một lúc rất lâu sau, chị bật khóc. Bố, ông không nói. Tiếng khóc mỗi lúc một lớn. Cuối cùng Thủy nghẹn ngào. Là con. Ông Thành nhắm mắt. Dù đã chuẩn bị tinh thần, ông vẫn thấy tim mình nặng trĩu. Vì sao? Thủy ôm mặt. Con chỉ muốn mẹ thấy. Hằng không đáng tin. Ông Thành chết lặng. Con nói cái gì? Thủy nấc lên. Con không nghĩ mọi chuyện đi xa như vậy. Con chỉ định giấu vài hôm, rồi mang trả lại. Con không ngờ mẹ lại nghi Hằng nhiều đến thế. Ông Thành nhìn con gái rất lâu. Lần đầu tiên trong đời, ông thấy người khiến gia đình này rạn nứt không phải con dâu, mà lại chính là con gái ruột của mình. Ông đứng dậy, giọng trầm hẳn xuống. Sáng mai, con phải nói sự thật với cả nhà. Thủy hoảng hốt. Bố, đừng, mẹ sẽ sốc. Chồng con biết thì... Ông cắt lời. Con nghĩ Hằng đã sống những ngày vừa rồi thế nào không? Thủy cúi gằm mặt, không nói được một lời. Ở ngoài sân, cơn mưa đầu mùa bất ngờ đổ xuống. Những hạt mưa gõ đều lên mái hiên, giống như báo hiệu. Sáng ngày mai, sự thật sẽ không còn có thể giấu được nữa. Chương 6. Lời xin lỗi đến quá muộn. Có những sự thật, trước khi được nói ra, ai cũng mong nó chỉ là hiểu lầm. Nhưng khi đã biết rõ rồi, người ta lại chỉ ước giá như mình đừng hành xử vội vàng đến thế. Sáng hôm sau, căn nhà của ông Thành vẫn bắt đầu như mọi ngày. Hằng dậy từ 5 giờ rưỡi. Cô xuống bếp nấu cháo, pha bình trà cho bố chồng. Mọi việc diễn ra lặng lẽ. Bà Lan cũng xuống bếp. Hai người đứng cách nhau chưa đầy 2 mét. Nhưng
suốt 15 phút. Không ai nói với ai câu nào. Ông Thành bước vào, ông nhìn đồng hồ, rồi nói rất bình tĩnh. Sáng nay mọi người ăn xong, thì ngồi lại một chút. Bà Lan ngẩng lên. Có chuyện gì à? Có. Ông chỉ trả lời ngắn gọn. Giọng ông khiến ai cũng cảm thấy khác thường. Ngay cả Nam cũng ngẩng đầu nhìn bố. Bữa sáng hôm ấy diễn ra trong không khí nặng nề. Hằng vẫn gắp thức ăn cho mọi người như mọi khi. Đến lượt mình, cô chỉ ăn được vài thìa cháo. Thủy ngồi đối diện. Từ đầu bữa đến cuối bữa, chị gần như không ngẩng mặt, đôi mắt sưng lên vì mất ngủ. Nam thấy lạ. Chị sao thế? Không sao. Thủy đáp rất nhỏ. Ông Thành đặt đôi đũa xuống. Ăn xong rồi. Ra phòng khách. Không ai biết chuyện gì sắp xảy ra. Bà Lan vừa ngồi xuống ghế đã hỏi. Ông định nói gì thế? Ông Thành không trả lời ngay. Ông quay sang Thủy. Con nói đi. Thủy nắm chặt hai bàn tay. Móng tay bấm sâu vào lòng bàn tay. Rất lâu sau, chị mới cất được tiếng. Mẹ. Bà Lan nhìn con gái. Con xin lỗi. Xin lỗi gì? Giọng bà bắt đầu sốt ruột. Thủy bật khóc. Xấp tiền. Là con giấu. Cả căn phòng như đông cứng lại. Bà Lan tưởng mình nghe nhầm. Mày nói gì? Xấp tiền. Là con giấu. Chiếc cốc trà trên tay bà rơi xuống nền gạch. Không thể nào. Mày giấu làm gì? Thủy khóc nấc. Con chỉ muốn. Mẹ nghi Hằng. Không khí nặng đến mức có thể nghe rõ tiếng kim đồng hồ treo trên tường. Nam đứng bật dậy. Chị nói thật không? Thủy gật đầu. Nước mắt chảy không ngừng. Con nghĩ, nếu mẹ thấy mất tiền, mẹ sẽ càng để ý Hằng. Rồi mẹ sẽ khuyên hai đứa ra ở riêng. Con sợ sau này, mẹ thương em dâu hơn con. Không ai nói gì. Đến chính Hằng cũng sững sờ. Cô chưa từng nghĩ lý do lại là như vậy. Bà Lan đứng dậy, hai chân bà run lên. Mày làm vậy để làm gì? Con chỉ nghĩ, con vẫn là con gái mẹ. Sợ mẹ không còn cần con nữa. Nói đến đây Thủy Hòa khóc. Bao nhiêu uất ức nhiều năm dường như cùng lúc vỡ ra. Từ ngày Hằng về, mẹ lúc nào cũng nhắc, để Hằng làm. Hằng biết, Hằng giỏi. Con không còn chỗ trong nhà nữa. Bà Lan lặng người. Bà nhớ lại. Đúng là có những lúc bà vô tình khen Hằng trước mặt con gái. Nhưng bà chưa bao giờ nghĩ Thủy lại để bụng. Nam siết chặt nắm tay. Chỉ vì vậy mà chị để vợ em chịu oan. Thủy cúi đầu. Chị xin lỗi. Nam cười chua chát. Suốt mấy tuần, cả nhà nhìn Hằng như người có tội. Chị biết không, mỗi ngày cô ấy đều phải tự giải thích, mà chị vẫn Im lặng. đây là lần đầu tiên Nam lớn tiếng với chị gái. Hằng nhìn chồng, trong lòng cô không vui, chị thấy muộn. Giá như những lời này được nói từ vài tuần trước. Bà Lan chậm rãi quay sang Hằng, hai người nhìn nhau rất lâu. Bà mở miệng, nhưng lại không nói được. Bao nhiêu lần bà từng trách con dâu, bao nhiêu lần bà từng buông những câu khiến Hằng tủi thân. Lúc này, một lời xin lỗi bỗng trở nên khó vô cùng. Cuối cùng bà chỉ nói khẽ, Hằng, dạ, mẹ. Bà nghẹn lại, xin lỗi con. Đó là lần đầu tiên từ ngày Hằng về làm dâu, bà Lan cúi đầu trước con dâu. Hằng đứng, Im lặng. cô không trách, nhưng cũng không thể lập tức mỉm cười, như chưa có chuyện gì. Cô khẽ đáp, dạ, chỉ một tiếng dạ, không hơn, không kém. Bầu không khí vẫn rất nặng. Ông Thành nhìn vợ, xin lỗi là đúng, nhưng chưa đủ. Bà Lan ngẩng lên, ông nói tiếp, điều làm Hằng đau nhất, không phải bị nghi, mà là không ai chịu tin con bé. Nam cúi đầu, anh hiểu, bố đang nói cả mình. Chiều hôm đó, Thủy xách túi định về. Trước khi ra cổng, chị dừng lại trước mặt Hằng. Hằng, dạ, chị, xin lỗi. Lần này là thật. Hằng nhìn người chị chồng trước mặt. Chị vẫn sắc sảo như trước, nhưng đôi mắt đỏ hoe. Im lặng một lúc, Hằng mới hỏi, chị có từng nghĩ, nếu không tìm thấy tiền, thì cuộc sống của em sẽ thế nào không? Thủy bật khóc. Chị biết, chị sai rồi.
Hằng gật đầu. Em không ghét chị. Nhưng để quên chuyện này, chắc em cần thời gian. Thủy không nói thêm, lặng lẽ bước ra cổng. Lần đầu tiên kể từ ngày lấy chồng, chị ra về mà không quay lại ôm mẹ như mọi lần. Tối hôm ấy, Nam và Hằng ngồi ngoài hiên, rất lâu không ai lên tiếng. Cuối cùng Nam nói, anh xin lỗi. Hằng mỉm cười rất nhẹ, anh xin lỗi em bao nhiêu lần rồi? Nam cúi đầu, nhiều, nhưng lần nào anh cũng chỉ nói, chứ không làm. Nam Im lặng. Hằng nhìn khoảng sân trước mặt, em không cần anh bên em vô điều kiện, em chỉ cần khi biết em không sai, anh dám nói một câu, thế là đủ. Nam thấy cổ họng nghẹn lại, anh hiểu, điều Hằng cần chưa bao giờ là một người chồng hoàn hảo, chỉ là một người dám đứng cạnh mình khi cần nhất. Đúng lúc ấy, bà Lan đứng phía sau cánh cửa phòng khách, bà vô tình nghe được toàn bộ câu chuyện. Bà lặng lẽ quay vào trong, ngồi một mình rất lâu. Lần đầu tiên sau nhiều năm, bà tự hỏi, phải chăng điều cần thay đổi không phải là con dâu, mà chính là bản thân mình. Nhưng để hàn gắn một vết nứt đã kéo dài suốt nhiều tháng, sẽ không thể chỉ bằng một lời xin lỗi. Chương 7. Không phải cứ xin lỗi là mọi chuyện sẽ như cũ. Người ta thường nghĩ rằng chỉ cần nói một câu xin lỗi thì mọi chuyện sẽ khép lại. Nhưng trong gia đình, có những vết thương không còn đau nữa. Chỉ là mỗi lần nhìn thấy người đã làm mình tổn thương, ký ức lại hiện về. Hằng không giận, nhưng cô cũng không thể quay lại như trước. Những ngày sau đó, căn nhà yên tĩnh hơn hẳn. Bà Lan không còn soi từng việc nhỏ, không còn nhắc chuyện tiền bạc, không còn hỏi Hằng gọi điện cho ai hay về nhà ngoại bao lâu. Thế nhưng, khoảng cách giữa hai người lại rõ ràng hơn trước. Buổi sáng, Hằng vẫn dậy sớm, vẫn chuẩn bị bữa ăn. Khi thấy mẹ chồng xuống bếp, cô chỉ mỉm cười. Dạ, mẹ ăn sáng. Ừ, bà Lan đáp khẽ. Hai người vẫn lịch sự, nhưng không còn những câu chuyện vu vơ như trước. Ông Thành nhìn thấy hết. Ông biết, đây không phải là lạnh nhạt, mà là sự dè dặt sau những tổn thương. Nam bắt đầu thay đổi, không phải bằng những lời hứa, mà bằng việc làm. Chiều nào tan làm anh cũng ghé chợ. Có hôm mua bó rau, có hôm mua ít trái cây, có hôm chỉ là gói bánh Hằng thích. Anh cũng chủ động rửa bát sau bữa cơm, lau nhà cuối tuần, đưa bố đi khám sức khỏe định kỳ. Những việc trước đây, anh luôn nghĩ để sau cũng được. Bây giờ anh làm ngay. Một buổi tối, Hằng nhìn chồng đang loay hoay rửa bát, bật cười. Anh rửa kiểu này, thì cái bát nào cũng phải tắm 2 lần. Nam quay lại, còn hơn không rửa. Hai người cùng cười. Đó là nụ cười đầu tiên sau nhiều tuần. Ông Thành đi ngang qua, thấy vậy cũng yên tâm phần nào. Riêng bà Lan thì khác. Bà nhiều lần muốn bắt chuyện với con dâu, nhưng rồi lại thôi. Một buổi sáng, bà thấy Hằng ho nhẹ. Đến trưa, bà lặng lẽ nấu một nồi nước gừng, đặt lên bàn. Hằng, dạ, uống đi. Cổ họng con chắc bị lạnh. Hằng hơi bất ngờ. Dạ, con cảm ơn mẹ. Chỉ 4 chữ, rất bình thường. Nhưng bà Lan thấy lòng mình nhẹ đi một chút. Tối hôm ấy, bà ngồi xem tivi cùng ông Thành. Bà khẽ nói, tôi thấy nó gậy đi. Ông Thành gật đầu. Ừ, từ sau chuyện đó, bà thở dài. Tôi có lỗi. Ông nhìn vợ. Lần đầu bà chịu nhận. Bà cười buồn. Già rồi, mới biết có những lời nói ra, không lấy lại được. Ông không trách vợ. Ông chỉ nói, nếu thật lòng, thì đừng chỉ xin lỗi. Hãy đối xử khác đi. Bà Lan ngồi Im lặng. rất lâu. Một tuần sau, Hằng tan trường muộn. Đường bất ngờ đổ mưa lớn. Cô không mang áo mưa, đành đứng dưới mái hiên cổng trường chờ. Đang loay hoay, thì thấy chiếc xe của Nam dừng lại. Anh mặc áo mưa, trên tay cầm thêm một chiếc nữa. Lên xe. Sao anh biết em chưa về? Hôm nay trời mưa. Anh đoán. Hằng mặc áo mưa, ngồi sau xe. Trên đường về, cô khẽ hỏi. Anh bỏ dở việc à? Ừ, không sao chứ. Không, đón vợ quan trọng hơn. Hằng không nói, chỉ khẽ mỉm cười.
Câu nói ấy tuy muộn, nhưng ít nhất, Nam đang dần học cách đặt gia đình nhỏ của mình lên đúng vị trí. Cuối tuần, Thủy lại về nhà. Lần này, chị mang theo rất nhiều hoa quả, không còn bước vào nhà, với vẻ tự nhiên như trước, mà đứng ngoài cổng một lúc mới dám vào. Mẹ, bố. Ông Thành gật đầu. Hằng có ở nhà không? Đang trên phòng. Thủy cầm túi trái cây lên, đứng trước cửa phòng. Hằng khá lâu, cuối cùng mới gõ. Cốc, cốc, mời vào. Hằng đang soạn giáo án. Thấy chị, cô hơi bất ngờ. Chị, Thủy đặt túi xuống. Chị mua ít cam. Em ăn đi. Dạ. Không khí lại rơi vào im lặng. Một lúc sau, Thủy mới lên tiếng. Hằng, chị, em còn giận chị không? Hằng thành thật. Có. Thủy khựng lại. Nhưng em không muốn giữ mãi. Em chỉ chưa quên được. Thủy gật đầu. Chị hiểu. Thật ra, chị ghen. Hằng ngẩng lên. Ngày trước, cuối tuần nào, mẹ cũng gọi chị về, hỏi chị ăn gì, cần gì. Từ ngày em về, mẹ hay nhắc đến em, chị thấy mình bị bỏ quên. Hằng lặng người. Cô chưa từng nghĩ phía sau những lời chanh chua ấy lại là cảm giác tủi thân của một người con gái. Nhưng cô vẫn nói rất nhẹ. Chị, mẹ thương chị, không ai thay được. Còn em chỉ muốn được mẹ xem như người trong nhà. Thủy cúi đầu, khóe mắt đỏ lên. Là chị tự làm mọi chuyện thành ra như vậy. Buổi chiều hôm đó, lần đầu tiên sau rất lâu, Hằng và Thủy cùng ngồi nhặt rau trong bếp. Hai người không nói nhiều, nhưng cũng không còn sự gượng gạo như trước. Bà Lan đứng ngoài cửa nhìn vào, khóe mắt bà chợt cay. Ông Thành bước tới. Có thấy không? Bà khẽ gật đầu. Tôi thấy... Ông cười. Gia đình không phải là nơi không có sai lầm, mà là nơi người ta chịu sửa sai. Bà Lan nhìn con dâu, đang cười nhẹ với Thủy. Trong lòng bà bỗng dấy lên một quyết định. Một việc mà lẽ ra bà nên làm từ rất lâu rồi. Và bà muốn làm việc ấy trước mặt tất cả người thân. Không phải để giữ thể diện, mà để trả lại danh dự cho Hằng. Chương 8. Trả lại danh dự. Đến giờ tôi vẫn nghĩ, điều quý nhất trong một gia đình không phải là tiền bạc, mà là sự tin tưởng. Một khi đã đánh mất, muốn lấy lại sẽ mất rất nhiều thời gian. Bà Lan hiểu điều đó sau những ngày dài tự dằn vặt. Nhưng bà cũng biết, nếu cứ im lặng, khoảng cách giữa bà và Hằng sẽ mãi ở đó. Một buổi chiều cuối tháng, bà Lan gọi điện cho con gái. Chủ nhật này, con đưa cả nhà về ăn cơm. Thủy hơi ngạc nhiên. Dạ, mẹ có việc gì à? Cứ về đi. Rồi bà gọi cho em trai và em dâu ở huyện bên. Mời cả gia đình sang dùng bữa. Ngay cả dì Năm, người họ hàng thân thiết vẫn thường qua chơi, bà cũng gọi. Ông Thành nghe vợ gọi điện liên tục thì hỏi. Bà định làm gì? Bà nhìn chồng. Tôi nợ con bé một lời. Nói trong nhà thôi chưa đủ. Ông Thành khẽ gật đầu. Ông không hỏi thêm. Sáng chủ nhật, ngôi nhà đông vui hơn thường lệ. Tiếng trẻ con chạy khắp sân, tiếng người lớn hỏi thăm nhau. Hằng cùng bà Lan nấu cơm trong bếp. Không khí tuy còn chút ngượng ngùng, nhưng đã dễ chịu hơn nhiều. Đến gần trưa, mâm cơm được bày kín bàn. Ai cũng ngồi vào chỗ. Đúng lúc mọi người chuẩn bị cầm đũa, bà Lan bất ngờ đứng dậy. Khoan đã, cả bàn ăn nhìn về phía bà. Bà cầm ly nước, tay run run. Tôi có chuyện muốn nói. Mọi người im lặng. Bà quay sang Hằng. Hằng, dạ, con đứng lên với mẹ. Hằng ngơ ngác, nhưng vẫn làm theo. Bà Lan hít một hơi thật sâu. Chuyện tiền bị mất lần trước, có lẽ mọi người cũng nghe loáng thoáng. Vài người họ hàng gật đầu. Bà tiếp tục. Hôm đó, tôi đã nghi oan con dâu, trong khi người làm chuyện ấy lại là con gái ruột của tôi. Cả bàn ăn sững lại. Thủy cúi gằm mặt, bàn tay siết chặt tà áo. Bà Lan nói tiếp, giọng nghẹn hơn. Hằng không hề lấy tiền. Con bé bị khoai. Vậy mà tôi, làm mẹ chồng lại không chịu tin con. Tôi xin lỗi con. Nói xong, bà cúi đầu trước mặt Hằng. Cả căn phòng
lặng như tờ. Không ai nghĩ một người luôn coi trọng thể diện như bà Lan lại làm như vậy. Hằng hoảng hốt, mẹ đừng vậy. Cô vội đỡ bà dậy. Bà Lan nắm lấy tay con dâu, để mẹ nói hết. Hôm đó, nếu không có bố con bình tĩnh, có lẽ mẹ còn làm con tổn thương hơn. Mẹ, xin lỗi. Không phải vì mẹ sợ người khác đánh giá, mà vì mẹ thật sự biết mình sai. Đôi mắt bà đỏ hoe. Bao nhiêu tháng qua, đây là lần đầu tiên bà khóc. Ông Thành nhìn vợ, rồi nhìn Hằng. Ông chậm rãi nói, con nhận lời xin lỗi của mẹ đi, để bà ấy còn ngủ ngon. Cả bàn ăn khẽ cười, không khí bớt nặng nề hơn. Hằng cũng mỉm cười. Cô nắm chặt tay bà Lan. Dạ, con nhận. Nhưng con cũng có một điều muốn nói. Mọi người cùng nhìn cô. Hằng nói chậm rãi. Con chưa bao giờ trách mẹ. Con chỉ buồn vì lúc con cần được tin nhất, mẹ lại không tin con. Bà Lan cúi đầu. Nếu được làm lại, mẹ sẽ không như vậy nữa. Hằng mỉm cười. Quá khứ mình không đổi được, nhưng từ hôm nay, mình có thể sống khác. Bà Lan bật khóc. Lần này bà ôm lấy con dâu. Hằng cũng vòng tay ôm lại. Không ai nói thêm lời nào. Nhưng ai cũng hiểu, có những cái ôm còn có giá trị hơn rất nhiều lời xin lỗi. Bữa cơm hôm ấy rộn ràng hơn hẳn. Thủy chủ động gấp thức ăn cho Hằng. Hằng, em ăn đi. Hằng cười. Cảm ơn chị. Hai người nhìn nhau, không còn sự đề phòng như trước. Dù khoảng cách chưa thể biến mất hoàn toàn, nhưng ít nhất họ đã bắt đầu bước về phía nhau. Chiều đến, khách lần lượt ra về. Ngôi nhà trở lại yên tĩnh. Bà Lan ngồi ngoài hiên. Hằng mang ra 2 ly trà. Mẹ uống trà. Cảm ơn con. Một lúc lâu, bà mới hỏi nhỏ. Hằng, dạ, con còn muốn ở chung với bố mẹ không? Hằng hơi bất ngờ. Sao mẹ lại hỏi vậy? Mẹ nghĩ, nếu con muốn ra ở riêng, mẹ cũng không trách. Hằng nhìn khoảng sân đầy nắng, rồi mỉm cười. Con từng nghĩ đến. Bà Lan khẽ gật đầu. Mẹ hiểu. Nhưng, Hằng nói tiếp, bây giờ thì chưa. Con muốn thử thêm một lần. Một lần cuối. Bà Lan quay sang nhìn con dâu. Đôi mắt bà ánh lên niềm xúc động. Đúng lúc ấy, Nam từ ngoài cổng bước vào. Anh cầm trên tay một tập hồ sơ, vẻ mặt vừa vui vừa lo. Hằng, anh có chuyện muốn nói. Sao vậy anh? Công ty muốn điều chuyển anh lên chi nhánh ở thành phố, một vị trí tốt hơn. Nhưng gia đình mình sẽ phải đưa ra một quyết định. Hằng nhìn chồng, bà Lan cũng lặng người, bởi ai cũng hiểu, nếu Nam nhận công việc mới, hai vợ chồng gần như chắc chắn sẽ chuyển ra ở riêng. Đó sẽ là một khởi đầu mới, nhưng cũng là phép thử cuối cùng dành cho cả gia đình này. Chương 9. Ở lại hay ra riêng? Tôi từng nghe nhiều người nói rằng sống chung hay sống riêng không quyết định một gia đình có hạnh phúc hay không. Điều quan trọng là người trong gia đình có biết tôn trọng ranh giới của nhau hay không. Nhưng để hiểu được điều đó, đôi khi phải đánh đổi bằng rất nhiều va chạm. Sau khi Nam nói về quyết định điều chuyển công tác, cả phòng khách Im lặng. anh đặt tập hồ sơ lên bàn. Công ty cho anh 1 tuần để trả lời. Hằng cầm tập giấy lên xem. Chi nhánh mới cách nhà gần 30 cây số. Nếu đi đi về về mỗi ngày, sẽ mất gần 3 tiếng. Ra ở riêng là lựa chọn hợp lý nhất. Nhưng cô không nói ngay. Cô chỉ nhìn sang bố mẹ chồng. Bà Lan cố cười. Thăng chức là chuyện tốt. Nam gật đầu. Dạ, con cũng nghĩ vậy. Nhưng nếu nhận, thì chắc vợ chồng con phải thuê nhà trên đó. Bà Lan khẽ siết chặt hai bàn tay. Dù đã chuẩn bị tinh thần từ trước, nghe chính miệng con trai nói, bà vẫn thấy trong lòng trống trải. Buổi tối, sau khi mọi người đi ngủ, Nam và Hằng ngồi ngoài ban công. Ánh đèn đường hắt xuống khoảng sân vắng. Nam hỏi, em nghĩ sao? Hằng Im lặng. một lúc. Anh muốn nhận công việc đó không? Có, đó là cơ hội tốt. Vậy anh nhận đi. Nam quay sang. Thế còn em đi đâu cũng được. Miễn là, cô dừng lại, miễn là gia đình mình bình yên. Nam nắm lấy tay vợ. Lần này, anh không còn nói câu quen thuộc,
rồi mọi chuyện sẽ qua. Thay vào đó, anh hỏi, nếu chuyển ra riêng, em có thấy mình bỏ bố mẹ không? Hằng lắc đầu, ra riêng không có nghĩa là bỏ. Mình vẫn có thể về mỗi cuối tuần, vẫn chăm sóc bố mẹ. Chỉ là mỗi người có một khoảng không riêng. Nam gật đầu, anh thấy vợ nói đúng. Trong phòng bên cạnh, bà Lan vẫn chưa ngủ. Bà nghe loáng thoáng tiếng hai con nói chuyện ngoài ban công. Bà quay sang ông Thành. Ông, hử, nếu tụi nó đi, ông có buồn không? Ông cười nhẹ. Có, nhưng rồi cũng quen. Tôi thì chưa quen được. Ông nhìn vợ. Ngày mình cưới, bà cũng ra ở riêng với tôi. Có ai giữ được con cái bên mình cả đời đâu. Bà Lan thở dài. Chỉ là tự nhiên thấy nhà rộng quá. Ông nắm nhẹ bàn tay vợ. Con lớn rồi, mình phải học cách buông. 3 ngày sau, Nam vẫn chưa đưa ra quyết định. Ở công ty, sếp gọi anh lên. Cậu suy nghĩ xong chưa? Dạ, em còn phân vân. Sếp cười. Tôi biết, nhưng cơ hội này không chờ mãi. Nam xin thêm 2 ngày. Trên đường về, anh cứ nghĩ mãi. Lần đầu tiên trong đời, anh hiểu rằng làm chủ một gia đình không chỉ là kiếm tiền, mà còn là biết đưa ra quyết định đúng lúc. Chiều thứ 6, Hằng vừa tan trường thì nhận được điện thoại của bố chồng. Hằng, dạ bố, con về sớm được không? Dạ có chuyện gì vậy bố? Bố muốn cả nhà ăn cơm. Giọng ông rất bình thường, nhưng Hằng linh cảm ông đã có điều gì đó muốn nói. Tối hôm ấy, bữa cơm diễn ra ấm cúng. Ăn xong, ông Thành rót trà cho mọi người. Ông nhìn Nam. Con quyết định chưa? Dạ, con vẫn chưa. Ông gật đầu. Vậy bố quyết giúp. Nam ngạc nhiên. Bố, ông mỉm cười. Con nhận công việc đi. Bà Lan quay sang chồng. Ông tiếp tục. Hai đứa chuyển ra ở riêng. Cả bàn ăn lặng đi. Nam chưa kịp lên tiếng, thì ông đã nói tiếp. Đừng nhìn bố như vậy. Đây là điều sớm muộn cũng đến. Bố không muốn vì bố mẹ mà các con bỏ lỡ tương lai. Nam nghẹn giọng. Nhưng, bố mẹ ở nhà. Ông cười. Bố còn khỏe. Mẹ con cũng còn khỏe. Lúc cần, bố sẽ gọi. Không cần lúc nào cũng ở cạnh. Mới là hiếu. Những lời ấy khiến Hằng thấy sống mũi cay cay. Bà Lan ngồi Im lặng. từ đầu đến giờ. Bà nhìn con trai, rồi nhìn con dâu. Một lúc sau, bà mới cất tiếng. Mẹ đồng ý. Nam ngẩng lên. Mẹ, bà cười. Nếu là mấy tháng trước, chắc mẹ sẽ không cho. Nhưng bây giờ, mẹ nghĩ khác rồi. Mỗi ngày giữ con bên mình, không bằng để con sống thoải mái. Hằng xúc động. Mẹ, bà Lan xua tay. Con đừng khóc. Nhà mới nhớ cuối tuần về ăn cơm. Còn nếu bận, mẹ sẽ mang đồ ăn lên. Mọi người cùng cười. Không khí nhẹ nhõm hơn hẳn. Một tuần sau, Nam chính thức nhận quyết định điều chuyển. Hai vợ chồng bắt đầu đi tìm căn hộ thuê. Buổi chiều chủ nhật, cả nhà cùng đi xem nhà. Căn hộ không lớn, chỉ khoảng 60 mét vuông, có một ban công nhỏ nhìn ra hàng cây. Hằng bước vào, mắt sáng lên. Dep quà. Nam cười. Em thích không? Thích. Ông Thành đi một vòng, gọn gàng, đủ cho hai đứa. Bà Lan đứng trong bếp nhỏ, im lặng khá lâu. Rồi bà quay sang Hằng. Mai mẹ đưa con ít nồi niêu. Nhà mới phải có đủ. Hằng mỉm cười. Dạ, đó là lần đầu tiên bà chủ động chuẩn bị cho con dâu như một người mẹ tiễn con gái ra ở riêng. Chiều hôm ấy, trên đường về, xe vừa đến gần nhà, thì bà Lan chợt nhớ. Chết, tôi để quên điện thoại ở căn hộ. Nam định quay xe, nhưng ông Thành cười. Thôi, để mai lấy. Không sao. Bà Lan ngồi tựa lưng vào ghế, khẽ nhìn qua cửa kính. Bà chợt nhận ra, điều khiến bà lo lắng không còn là chuyện hai con ra riêng, mà là sợ một ngày nào đó, Hằng vẫn chưa thật sự coi bà là mẹ. Và chính lúc ấy, ở hàng ghế sau, Hằng bất ngờ đưa tay nắm lấy bàn tay bà. Mẹ, sao con? Cảm ơn mẹ. Chỉ 3 chữ ngắn ngủi, nhưng khiến mắt bà Lan đỏ hoe. Bà khẽ siết lại bàn tay con dâu, không nói gì, vì có những tình cảm
Nói ra lúc ấy, chỉ làm nước mắt rơi nhanh hơn. 2 tuần sau, ngày chuyển nhà đã được ấn định. Không ai ngờ rằng, đúng vào buổi sáng hôm ấy, một biến cố bất ngờ sẽ xảy ra, khiến tất cả kế hoạch phải tạm gác lại. Chương 10. Ngày chuyển nhà. Đến tận bây giờ, mỗi lần nhớ lại ngày hôm đó, tôi vẫn thấy mọi chuyện diễn ra nhanh đến mức không ai kịp chuẩn bị. Suốt mấy tháng trước, cả gia đình trải qua biết bao hiểu lầm. Đến khi mọi thứ vừa bắt đầu yên ổn, thì một biến cố khác lại ập đến. Lần này, không còn là mâu thuẫn, mà là nỗi lo. Ngày chuyển nhà được chọn vào một sáng thứ Bảy. Từ 6 giờ, cả nhà đã thức dậy. Thùng giấy được xếp ngay ngắn giữa phòng khách. Quần áo, sách vở, đồ dùng dạy học của Hằng. Mấy chậu cây nhỏ ngoài ban công mà cô chăm suốt 2 năm. Tất cả đều đã được đóng gói cẩn thận. Nam gọi xe tải từ sớm. Anh vừa bê đồ vừa cười. Cuối cùng cũng đến ngày này. Hằng nhìn quanh căn phòng, từng ở suốt những năm đầu hôn nhân, trong lòng vừa nhẹ nhõm, vừa có chút bùi ngùi. Dẫu có nhiều chuyện buồn, nơi này vẫn là ngôi nhà đầu tiên của hai vợ chồng. Bà Lan dậy từ 4 giờ sáng. Bà nấu một nồi xôi đậu xanh thật lớn, luộc thêm gà, làm cả nồi canh măng mà Nam thích. Hằng bước xuống bếp. Mẹ, sao mẹ làm nhiều vậy? Để hai đứa ăn rồi đi. Mẹ còn gói ít thức ăn. Lên đó khỏi nấu. Hằng cười. Dạ, lần này, nụ cười của cô không còn gượng gạo như trước. Đúng 8 giờ, Xe tải đến. ông Thành cùng Nam khiêng từng thùng đồ ra sân. Bà Lan cứ chạy theo, dặn đi dặn lại. Đồ dễ vỡ, để riêng. Chậu cây, nhẹ tay. Cái thùng sách, đừng để dưới. Nam bật cười. Con biết rồi mẹ. Biết mà lần nào cũng quên. Cả nhà đều cười. Khung cảnh ấy khác hẳn vài tháng trước. Không còn tiếng trách móc, không còn ánh mắt nghi ngờ. Chỉ còn những lời dặn dò rất đời thường. Khi Nam đang cúi xuống bê chiếc thùng cuối cùng, trong nhà bỗng vang lên tiếng động mạnh. Rầm. Ngay sau đó là tiếng bà Lan kêu thất thanh. Ông ơi! Mọi người vội chạy vào. Ông Thành đang ngồi dưới chân cầu thang. Một tay ôm ngực. Khuôn mặt tái đi, mồ hôi chảy đầy trán. Bố! Nam lao đến đỡ. Ông cố cười. Không sao. Nhưng câu nói còn chưa dứt, ông đã nhăn mặt vì đau. Hằng lập tức lấy điện thoại. Anh gọi cấp cứu, để em đo huyết áp. Là giáo viên, nhưng trước đây cô từng học một khóa sơ cứu của trường. Cô nhanh chóng đỡ ông dựa vào ghế, nới lỏng cổ áo, không để ông đứng dậy. Bà Lan luống cuống đến mức hai tay run bần bật. Tại sao lại thế này? Tại sao? Hằng nắm lấy tay bà. Mẹ bình tĩnh. Xe cấp cứu sắp đến. Giọng cô rất chắc. Chính sự bình tĩnh ấy khiến bà Lan dần trấn tĩnh hơn. 15 phút sau, ông Thành được đưa vào bệnh viện. Bác sĩ kiểm tra rất kỹ. Cả nhà ngồi ngoài hành lang. Không ai nói một lời. Năm đi đi lại lại. Hai bàn tay đang chặt. Bà Lan cứ nhìn mãi về phía cửa phòng cấp cứu. Đôi mắt đỏ hoe. Bà lẩm bẩm. Ông đừng làm tôi sợ. Làm ơn. Hằng ngồi cạnh, lặng lẽ khoác chiếc áo mỏng lên vai mẹ chồng. Trong này lạnh. Bà Lan quay sang nhìn con dâu. Không hiểu sao, lúc ấy, bà lại nắm chặt lấy tay Hằng, giống như nắm lấy một điểm tựa. Gần 1 giờ sau, bác sĩ bước ra. Người nhà bệnh nhân. Nam đứng bật dậy. Dạ, ông bị cơn đau thắt ngực, do thiếu máu cơ tim. May đưa đến sớm, hiện tại đã ổn. Nhưng cần nhập viện theo dõi vài ngày. Nghe đến 2 chữ đã ổn, cả nhà như trút được tảng đá trong lòng. Bà Lan bật khóc. Lần này là khóc vì nhẹ nhõm. Buổi chiều, ông Thành tỉnh lại, nhìn thấy cả nhà đứng quanh giường bệnh. Ông cười yếu ớt, làm mọi người sợ rồi. Bà Lan mắng ngay. Ông còn cười được. Biết tôi sợ thế nào không? Ông nắm tay vợ. Xin lỗi. Rồi ông nhìn Nam. Đồ chuyển xong chưa? Nam lắc đầu. Dạ chưa, con hủy rồi. Ông nhíu mày. Hủy làm gì? Bố đang nằm viện. Làm sao con đi được? Ông quay sang Hằng. Còn con?
Hằng mỉm cười. Nhà mới để đó, cũng không chạy mất. Khi nào bố khỏe rồi chuyển. Ông Thành nhìn con dâu, ánh mắt đầy sự hài lòng. 3 ngày sau, ông được xuất viện. Bác sĩ dặn phải nghỉ ngơi, hạn chế xúc động, ăn nhạt, đi bộ nhẹ. Về đến nhà, bà Lan gần như không cho chồng làm gì. Đến ly nước cũng tự tay mang. Ông cười. Tôi chưa yếu đến thế. Ông ngồi yên. Đừng cãi. Nam đứng bên cạnh bật cười. Có mẹ quản là bố khỏe nhanh. Không khí trong nhà lại rộn ràng. Tối hôm ấy, sau khi ông Thành ngủ, bà Lan gọi Nam và Hằng ra phòng khách. Bà lấy trong ngăn tủ một chiếc hộp gỗ nhỏ. Bên trong là một chùm chìa khóa. Bà đặt xuống bàn. Hồi chiều, mẹ nhờ người làm thêm. Chìa khóa nhà mới. Nam ngạc nhiên. Mẹ, bà mỉm cười. Đừng hoảng nữa. Bố con cũng đồng ý. Hai đứa cứ chuyển. Muốn chăm bố mẹ thì cuối tuần về. Còn nếu nhớ, mẹ sẽ gọi. Nói đến đây, bà dừng lại một chút rồi nhìn Hằng. Lần này, mẹ không giữ con nữa. Hằng thấy sống mũi cay cay. Cô bước đến ôm lấy bà. Mẹ, con không đi đâu xa. Mỗi cuối tuần, tụi con sẽ về ăn cơm. Bà Lan cười trong nước mắt. Nhớ lời đấy. Không được thất hứa. Hằng gật đầu. Dạ. Ở phía sau, ông Thành đứng tựa cửa từ lúc nào. Ông nhìn cảnh ấy rồi khẽ cười. Ông biết, gia đình này cuối cùng cũng đã vượt qua được cơn giông lớn nhất. Nhưng cuộc sống vốn không có kết thúc hoàn hảo tuyệt đối. 3 tháng sau, trong một bữa cơm cuối tuần, Hằng bất ngờ đặt lên bàn một tờ giấy khám thai. Tin vui ấy khiến cả nhà vỡ òa, nhưng cũng mở ra một hành trình mới. Một hành trình mà lần này, bà Lan sẽ phải học cách làm mẹ chồng theo một cách rất khác. Câu chuyện hôm nay xin được khép lại tại đây. Có lẽ sau khi nghe xong, mỗi người sẽ có một cảm nhận khác nhau. Có người thương Hằng vì những oan ức cô phải chịu. Có người lại thấy hình ảnh của bà Lan, một người mẹ vì quá lo lắng mà vô tình làm tổn thương chính người thân của mình. Và cũng sẽ có người nhận ra rằng, trong một gia đình, đôi khi điều quý giá nhất không phải là ai đúng, ai sai, mà là biết lắng nghe và tin tưởng nhau trước khi mọi chuyện đi quá xa. Nếu bạn có suy nghĩ hay cảm xúc gì sau câu chuyện này, hãy để lại bình luận bên dưới. Út rất mong được đọc những chia sẻ và góc nhìn của mọi người. Biết đâu, câu chuyện của bạn sẽ giúp ai đó tìm được cách gìn giữ hạnh phúc trong chính gia đình mình. Nếu thấy câu chuyện ý nghĩa, đừng quên nhấn like, đăng ký kênh Góc của Út và chia sẻ video để nhiều người hơn nữa có cơ hội lắng nghe những câu chuyện đời thường đầy cảm xúc. Sự ủng hộ của mọi người là động lực để Út tiếp tục mang đến những câu chuyện chân thật và ý nghĩa trong những video tiếp theo. Cảm ơn mọi người đã dành thời gian đồng hành cùng Góc của Út. Chúc mọi người và gia đình luôn bình an, yêu thương và hẹn gặp lại trong câu chuyện tiếp theo.